Đây là con Cooktech 30W, giá tốt, sạc ngon, công suất 30W này nó là phù hợp để các bạn có thể sạc nhanh cho rất nhiều thiết bị bây giờ. Hỗ trợ luôn cả PPS để các bạn có thể kích được cái sạc siêu nhanh cho những cái điện thoại của Samsung. Với cái cục Cooktech này, hiện tại bây giờ anh em có thể mua cái combo cục này với cả sợi cáp 4.1 để giúp các bạn có thể sạc được cho gần như là những thiết bị phổ biến tại Việt Nam. Samsung, Google Pixel, thậm chí là iPhone 14, 15 các thứ chơi được hết, 16 cũng quất ngon lành, không có vấn đề gì cả. Lưu ý là cái đầu A của cái cọng cáp 4.1 thì anh em nhớ tháo nó ra. Chứ ai đời có ông thần mua về xong bảo cái đầu A đấy không gắn được vào cái cục sạc, nó đánh giá 11 sao. Méo hiểu kiểu gì luôn. Nhưng bây giờ mình sẽ có một cái option khác dành cho anh em. Mua cục 30W của Cooktech này đi kèm với một cái sợi cáp của Adeapter xuất cho thị trường châu Âu C2 Lightning. Và cái sợi cáp này mình cũng đã bán được mấy nghìn sợi rồi. Tỷ lệ lỗi siêu thấp, hoàn thiện nó rất ngon, dùng cũng rất là ok nữa. Và bây giờ anh em sẽ mua được cái combo này với mức giá siêu ngon khi áp thêm voucher của sạc vào đây nữa. Hấp dẫn chưa? Với cái sợi cáp này nó kéo đầy đủ cho anh em được tối đa 27W. Vậy nên nếu như anh em dùng con củ 30W này của Cooktech, các bạn gắn vào cái sợi cáp này sạc cho những con như kiểu là iPhone 14 Pro Max trở xuống nhá, thì những con Pro Max hoặc là Plus nó giúp cho anh em có thể kéo được đầy đủ 27W ngon lành cành đào luôn. Và đấy là giá trị tuyệt vời của bộ sạc cáp này để giúp cho chúng ta vừa có một cái mức giá rất là ngon, sạc cũng cực kỳ là ngon nữa. Bạn nào không thích cáp 4.1 thì đây là một lựa chọn rất ok để sạc trên những con iPhone đời cũ nha. Vẫn bảo hành cho anh em đầy đủ 3 tháng 1 lỗi đổi mới ngay, lỗi cũ đổi cũ, lỗi cáp đổi cáp, lỗi cả đôi thì đổi cả đôi. Mà nếu như anh em không muốn đổi, hoàn full tiền cho anh em. Được. Hảo án. Hảo án.